Và vậy đấy anh em, thì bây giờ chúng ta sẽ chơi tiếp nhiệm vụ tiếp theo của The Witcher 3 quay hình nha. Trước tiên thì mình sẽ chỉnh cái âm thanh cho nó nhỏ xuống tí anh em ạ. Âm thanh lớn quá. Là âm lượng nhạc nè. Hiệu ứng nhỏ xuống. Hội thoại thì ok, để nguyên đi. Thì vừa tập trước thì mình cũng đang trên đường tìm kiếm thông tin về Jennifer anh em. Thì đã gặp được cái ông vua ở cái thành Nipgap này nè. Thì bây giờ ổng phải có một thỏa thuận với mình là nếu mà mình đi săn được con Griffin thì ổng sẽ cho mình biết thông tin của Jennifer ở đâu ấy. Và một điều nữa là bây giờ thì hiện tại thì mình đang trên đường đi săn con Griffin đây. Thì bây giờ thì phải đi tìm những cái cây hắc mai để anh em, để hình như là pha chế một loại thuốc hay cái gì ấy. Thì sau đó mới dụ được cái con Griffin này ra khỏi trại. Ông, nhưng mà ở đây có cái side quest gì vậy? Chuyện gì đây? Chuyện gì đây? Lũ quái vật từ trong đầm lầy. Mọi người nói con đường này đầy nguy hiểm nhưng tôi không nghe. Giờ tôi gặp quả báo rồi. Ông này kể chi tiết thêm chút nữa. Và nhớ là ta làm việc không công. Ok, nguyên tắc quý của Witcher. Trên đường gặp bọn áo đen để giao dịch, đột nhiên người tôi hoảng sợ chạy ra đường. Chúng tôi gia đập ảnh hất tung lên trời, còn con người lộn nhào. Tiếng nhai ngóc ngép, tiếng gì đó chui ra từ đống bùn. Ăn ngấu nghiến. Asrock. Chắc chắn là hàng hóa rồi còn trên xe, nhưng tôi sợ quá không dám đi. Tôi lo nhất là một cái hộp nhỏ, hãy mang về cho tôi. Please. Được rồi. Fine, I'll go. Let you know if I find that box. Khi một trong các nhiệm vụ của bạn được cập nhật, một thông báo sẽ hiện ra bên cạnh trái của màn hình. Cái này tôi hiểu rồi. Dùng giác quan Witcher để tìm ra chiếc xe ngựa lao ra khỏi đường. Vết xe ngựa chạy hẳn vào đầm lầy. Trong này. Here's the cart. Rồi. Cái hòm đâu? An arrow. Didn't mention this. Xác con ngựa nè. I should take a look around. Ổ sắt bị phá đây nè. Splattered with blood. Human blood. Rồi đem chiếc hộp về cho người. Đem chiếc hộp về cho gã hương gia. Ủa, cái làn khói gì đây? Đầm lầy có khói độc à? Búp tăng cường chỉ số hiện. Ở đây bạn thấy tất cả các loại búp hiện đang ảnh hưởng đến nhân vật của bạn. Đám khí. Cái này là đám khí độc à? Thôi đem về trả lại cho ông hương gia hay. Đây gọi ngựa bấm X. Rồi, tôi hiểu mà. A little wet, but intact. Cuối cùng thì tôi cũng gặp may mắn, cả anh cũng vậy. Đây số tiền tôi hứa trả cho anh. Chúc thần bùm xuôi gió. Ha, ngon đấy. Ủa, ông trả cho mình bao nhiêu tiền vậy? Nha. Curon X20.
Ủa là tổng cộng bao nhiêu tiền ta? Sao trả hết tiền gì vậy này? Ủa sao trả hết tiền bạc gì vậy này? Cái game này mình vừa mod lên cái bản mod trên Nexus anh em à. Cái bản mod này là bản mod đồ họa lên anh em. Dùng mod vào nhìn game nó sắc nét hẳn lên. Chứ lúc trước mình chơi cái bản này là không có mod mủng gì hết, nhìn game đồ họa xấu. Ủa đây rồi, hỏi dược sư về cây hắc mai. Còn bên đây là hỏi những người họ săn tìm được những cái xác. Nhưng mà cái đường đi vào ở đâu em? Đường đi vào ở đâu? À đây rồi. Not at all. Hand me the beggar tickets. The red bloom. Well, one versed in herbs. Một người hiểu biết về hả mà? Tôi không nên múa rượu qua mắt thợ, nhưng tôi biết chút ít. In large doses, small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams, which is all I can hope to do for her. Griffin do that to her? Delina. Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods. At night? Through the woods? Đi qua In rừng wartime? trong lúc chiến tranh. Meeting a boy. The young, you know, do foolish things for love. Wounds are healing, but she will die. Blood's pooling in her skull. Nothing my bruise can do to help. Ôi sẽ giết con Griffin, sau này sẽ không có nó thêm nạn nhân nữa. Tôi có thể thử giúp cô ấy. Có thể thử hả? Có thể thử xem nào. Nhưng mà thuốc của Witcher không dành cho người thường. Vậy cuối cùng cô ấy cũng sẽ chết. Kiểu gì là con nhỏ này cũng chết, nhưng mà cứ kiểu như là cứ làm thử đi. Cứ làm thử đi, kiểu gì biết sao biết có khi lại có kiệt tích xuất hiện rồi sao? Cây hắc mai làm thử. Tôi đang nghĩ vài năm trước chúng tôi gặp rắc rối. Cả làng phải quyên góp mới mà nói một Witcher. Đội trưởng Peter Star gì đó. Đó. Ủa sao lại có hai cái lựa chọn này là sao ta? Nhưng đội trưởng này thì có, trông cũng là người tử tế. Trong quân đội không có gã nào tử tế, chỉ có mệnh lệnh thôi. Not from here, are you? A lot of bitterness in you, too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. Elsewise you'd Nếu not anh use đã bait, không just dùng wait for mồi the Griffin nhớ, to chỉ attack việc again. chờ con Griffin tấn công lần nữa. Tôi nghĩ chúng ta sẽ có một cuộc nói chuyện thú vị. Ôi, rốt cuộc có lấy được chưa đây? Hai. Mấy cái cây gì đấy này. Bây giờ tiếp theo là hỏi những người họ săn nơi anh ta tìm được cái xác chết và dùng giác quan Witcher để tìm vài cây hắc mai dưới lòng sông. 2 nhiệm vụ luôn à. Vậy thì sau đó chúng ta sẽ để coi chỗ nào gần nhất nha. Được rồi thôi. Những cái xác thì để sau đi. Bây giờ đi tìm những cái cây hắc mai ở dưới dòng sông á. Cái gì vậy? Bị lỗi à? Sao mình cứ tưởng là cái đồng bằng khô héo á. Mình cứ tưởng là cái đồng bằng khô héo á, nhưng mà
Đây là một cái đồi cỏ này mà. Mẹ game nó bị cái gì? Khó hiểu phải. Có gì ở đây ơi? Lost your key, ma'am? Lost chìa khóa sao hả bà? Not me key, me pan. Ủa cái chảo hả? Trước đến nay không ai cho nó trong căn lều này. Thế mà đêm trước ngày diễn ra trận đánh mới, một gã đến đây đi hắn vào lều như nhà của hắn. Hắn đi hẳn tới chỗ mình. Thế là ta cầm chảo lấy để cầm chảo để tự vệ. Nhưng hắn hỏi thăm rất là lễ phép. Got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right daft to pester folk at night with such foolery. But I sees he ain't listening. Just staring at me pan like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back come morn. Baffled for what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Sau đó xảy ra chuyện gì? Interesting. What happened then? Before dawn, another rode up to the hut. But come morn, only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that were all I saw of him. And me pan. 'Twere old, black with soot, not worth much, I suppose, but I've no other. Will you help me, dearie? Bring an old widower pan. Lấy lại của cái chiếc chảo cho một quá phụ già. And in truth, I'm Thật ra ta cũng không dám đặt chân vào trong đấy, bốc mùi kinh khủng. Mấy gã đến sao có thể hắn ta nằm trong đó. Được thôi. Never taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. Cái gì? Phép Asrock à? Đấy. Thay lực của mình quá thấp là không thể sử dụng được phép mà. His throat, he was garroted, and some old scars. Anh ấy đã bị siết cổ. And a soldier might have. What's that, dearie? Documents. Tờ giấy bị cháy. Entirely burned. A few pieces still legible. Mà một khi đã hẹn địch mẹ mày phải đến chứ. Rồi sao nữa? Cái chảo đây rồi. The priceless frying pan. Scrubbed clean. Looks like the mystery man didn't need the pan so much as the soot off it to make ink, write letters. Found the pan, have you? Dân spot bay. Rồi đến. Đóng dành một quái vật. Vậy thôi à? Có gì để lấy không? Here, your frying pan. Đây cái chảo của bà đây. Mine? But mine were black with soot. And I could see myself in this one if I wanted. But them years are past. It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink. Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too. And the other fellow? Còn chàng trai kia đã chết. Hãy tập hợp dài cả thanh niên và đem chôn hắn ta phía ngoài làng, chôn sâu vào để lũ ăn xác thối không đào cái xác lên. Hang about. You've earned a token of thanks. Đây con trai, coi như tiền lộ phí. Được rồi, cảm ơn bà nhiều. Tìm cây hát mai dưới dòng sông. Cây hát mai nhiều này. Biết nó ở đâu mà tìm.
Không biết dưới lòng sông này có loài sinh vật gì nữa không đây? Cây hát mai nào đây? À đây rồi. Nhiều thế. Ngồi lên nữa, ngồi lên là giữ nút cách. Ok. I knows what I knows. Elsa bears her rump for the Blackens. Little whore. Ở đây có cái xài quét gì nữa đây? Rồi xài quét thì để sau đi. Rod đến đây nào. Gói mod gói mod đồ họa lên. Cái bản mod đồ họa này nhìn nó cũng không tệ nha, nhìn sáng sủa hơn hẳn. Đây, bây giờ đã có được cây hát mai rồi. Hỏi cái ông họ săn này cái đó. Must be out hunting. Dùng giác quan quét trời. Dấu chân nè. Trails fresh. Mislav just left home. Rồi. Ok, cứ đi hẳn đường này phải. You Mislav? Anh là Mislav hả? Hear that? Nghe thấy không? Wolves? No. Đâu? Wild dogs. Chó hoang hả? Yes. Nguy hiểm hơn More cả sói. dangerous than wolves. Dogs more dangerous than wolves. Nguy Don't hiểm think hơn so. cả sói hả? It's the Tôi truth. không nghĩ thế đâu. Know why? Đó sự No, thật, biết but I tại sao. guess you're about to tell me. Wolves hunt to fill their bellies. Wild dogs kill for sport. Just like humans. Aye. They've Ủa? learned much from us. Ủa? Why Chó not hoang cruelty săn mồi too? để giải trí hả? Thế thì nó ăn uống bằng cái gì? Nó lấy cái gì để ăn? I'm hunting bigger game. The Nilfgaardians the Griffin killed. Where'd you find them? Ah, I see. You a witcher. Có hiểu rồi, anh là Monster Witcher. slayer they's talking Đó, about in hồi the săn quái village. vật mà dân làng đang đột ầm lên. I'll show you, sure. But, I gotta kill those mutts before they hurt someone. Will you help? Anh sẽ giúp tôi chứ, ý tôi là nếu anh You không don't ngại mind bị blunting cùn, your silver blades on thanh them? kiếm bạc gì mấy con chó hoang. Được chứ? Sure. Griffin's not going anywhere. No. Dogs might, though. So step careful now. Come on. These dogs been a problem for a while now. Since the war started, soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her Thôi đi man nhanh nào, for đi a nhanh nào. chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these straight too late. Attacked another one. Ủa, hẳn là con gì? White top. Sát thương lỗ ở đây rồi. Ok. Được rồi đấy. Mở chó. Một cái xác. Dieter. You know him? Anh quen người này à? Served at the Lord's Manor together, where the Black Army's encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before. Nhưng đó là trước A khi... long time ago. chuyện cũng đã qua rồi. Trước chuyện gì? Before what? Before they drove me from the village. What did you do? Nothing. Tôi là một gã quái dị. I'm a freak. Sorry. Xin lỗi. I'd rather not Tôi không talk muốn about nói it. về chuyện đó, được thôi? Tôi cũng đồng cảm với anh. Tôi cũng là một gã quái dị. Aye, but of another kind. If it's lycanthropy, I can help. What? Lycanthropy. Werewolves. Handled a few Trước đây cases in the tôi past. cũng cần xử lý vài vụ. It's usually a Nó simple thường là một curse. The Lord's son, Florian. con trai and lãnh chúa I, Florian và tôi. we loved each other. Chúng tôi yêu nhau. Dieter walked in on us in the stables. They drove me away. Florian hanged himself.
Lord started drinking and the estate fell into ruin. That's the long and short of it. Đi thôi. So, can you show me where you found the Bây Nilfgaardians? giờ đi xem Griffin, bọn lính know anything Nilfgaard. about it? Nilfgaard, ok. Not my Cách kind hai of à? game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make you care. I work silent through the woods. No Griffin can hear me nor spy me. Đâu rồi? 'Twas here. Đến nơi rồi. One lay there, by the stump, headless. The other hung from a branch, guts splayed, stretching down to... Watch out for yourself now. Anh hãy cẩn thận thì hơn. Tôi sẽ ống I'll này. be fine. Not the first Griffin I've dealt with. Not likely to be the last either. Hope you're right. Hope you Good right. hunting now. Good hunting nào. Điều tra khu vực lính canh Nilfgaard đã chết. Nilfgaardians were celebrating. Griffin interrupted them. Ground's black, Đất màu đen, saturated with thấm đẫm blood. máu. Còn gì nữa? A camp. Một khu trại. Vậy là kiểu như đang cắm trại ở đây bị con Griffin nó đến nó quay. Nó giết à. These prints are older and deeper, heavily armored. Nilfgaardians probably. Dấu chân, dấu chân, dấu chân. Ở đâu nhỉ? Thấy có dấu chân này nè. Nó dẫn đi đâu mới được chứ. Ok. Dấu chân này dẫn đi đâu? À bên kia rồi. Leo lên. Đây rồi. Cứ đi đến. Hình như nhớ không nhầm thì ở đây có một cái tổ ong thì phải. À đây rồi. Đốt cái tổ ong này được không? Tổ ong này. Griffin's nest. What remains of it at least. Ô đây rồi, Griffin đây rồi. Female. Còn cái Larvae in her wounds các vết have thương already đã hatched. nhúc Been dead nhồi, at least a week. đã chết ít nhất một Other phần. Griffin must be a male. Xem xét các vết thương. Deep cuts over the whole body. Not a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up on her while she slept. Nó không hề tự vệ, bị đánh khi ngủ à. Beak tips worn. Gray hairs in the coat. 10, 12 years old. Ồ mẹ, con Griffin's Griffin paired này off for life when young. 11, 12 Male must tuổi be nhưng mà about the nhìn nó same kinh nè. age. Xác định chủng loại. Thick shaft, dense barbs. A royal griffin. Ủa Griffin mà cũng có loại hoàng tộc kìa. Phân biệt giai cấp nữa này. Explains why the male I Hay ran con đực into mà was so mình gặp aggressive. phải lại hung tợn Hunted đến the vậy. Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Vậy là đây là Should con talk cái to à. Vesemir. Đừng bao giờ coi thường đối thủ. Đây là nguyên tắc cốt lõi. Và nó có lý do của nó. Được thôi. Nói chuyện với Vesemir. Nói chuyện với Vesemir. Sao? Ở đây à? Đây mình đi về đây à? Gọi ngựa. Rod. Rod. Come on. Đi về chỗ dịch chuyển tay le cho nó nhanh nè.
Mẹ trời tối này. Ô đây cũng có chỗ dịch chuyển này, ngon nè. Ngon thế. Làng bảo hoàng trong đây có cái gì không? Ở đây có thui này. Còn đây hình như chắc là chả có gì hết đâu. Ê xuống ngựa, xuống ngựa. Có bản đồ này. Tài lệ ở đây. Thế cho nhanh. Cái ông thương gia này. Thank you for saving me. Cái ông này mình vừa cứu ổng vừa ra trong tập trước đây nè. But I've always known yours to be an honorable guild. So you managed to salvage some goods? Yes, but I await the repair of my wagon. As time passes, my losses grow. Anh cần không? Tôi sẽ giảm một nửa giá cho anh. I'll let it go half free. Anh có gì? Let me have a look at your stock. Ô mẹ mắc cái này. Thôi mắc thế. Thôi không mua đâu. Take care. Good man. Đây là về báo cho Fasimir cái đó. By the wood. Ô Fasimir ở đây, đây này. That Master Witcher. Though he... Yes, this boy. Yes? What is it, Wolf? Got good news and bad news. Có Good tin tốt news và tin first. xấu. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. Được quân lính Nilfgaard để biết Yennefer ở đâu. Tin xấu là phải giết con Griffin giùm hắn. Go on. Tell me what you know. Tại sao Fasimir lại biết thế nhỉ? Its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Vậy cậu làm ở đâu rồi? Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. Có mà bốc City mùi. boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor, hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Có vài thông tin Learned về some con things. Griffin. It's a male, had its nest in the Vpbank woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Lúc nào cũng vậy, thay vì phái một người trong nghề, chúng cố gắng tự làm, cuối cùng khiến mọi chuyện thêm tồi tệ. Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Đến lúc đặt bẫy I'm rồi. ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Gặp thầy đó. Chuẩn bị chế thuốc cho con Griffin bằng cách chế biến thuốc nước hả? Tùy nên bản hóa chất. Chế thuốc à? Phải cần có các nguyên liệu. Vật phẩm bạn có thể chế tạo được chia thành các mục mà lít vào công thức bào chế. Thiếu thành phần mà. Chai rỗng với nước anh đào à. Thiếu thành phần mà. Công chế bào công thức. Đây rồi. Nhấn enter. Chế tạo. Để chọn bản hành trang, nhấn bay up và bay down. Ok và được rồi anh em. Mình đã chế tạo được cái bình thuốc Thunderbolt nè.
cái bình thuốc để làm mồi dụ con Griffin. Và bây giờ gặp Semi trên cánh đồng phục kích nó ơi. Đâu rồi nhỉ? À đây rồi. Lúc trước mình nhớ mình chơi đoạn này là vào buổi sáng này mà. Bây giờ là trời tối mịt rồi. Một dòng suối, một cánh đồng lúa vàng, địa điểm đẹp đấy. I know how to choose them. So, ready? Gì sẵn sàng chưa? Được rồi, bắt đầu ơi. Wind's good. Bait scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. Đi nào, chúng ta đi nấp dưới tán cây phong đằng kia. So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Sau khi tìm được Yennefer, thầy sẽ làm gì, có hợp đồng I'll không? go to Cairn. Sẽ về Cairn. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar. Nilfgaard đã vượt qua phía đông sông Pontar. Chúng ta cần khoảng một tuần để hành quân tới Cairn. Nếu chúng đến được thung lũng trước khi tuyết phủ. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Con cù như này, cái con cù đó làm mồi nhữ à. Rồi viết phim kia rồi. Nghe thấy không? Nó đến rồi. Let's go give it a warm welcome. Rồi tiếp đón nó một cái bồng nồng nhiệt. Đưa mình cây nỏ nữa mà. A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. Ông này thắng bài luôn à. Cào bạc, chà. How about that? Always lectured us on the evils, but you're a gambler yourself. Stop talking. Got a Griffin. Đừng nói nữa. Hãy giết con Griffin ấy. Đúng rồi. Chúng ta không có thời gian đâu. Watch out. Damn. Chết. Mẹ kiếp, nó chết nhanh quá. Xong rồi đấy. Một phát. Not bad. Không tệ. Nhưng cậu cần cải thiện vài thứ nữa. Cải thiện gì nào? For example, upward vertical strike. It's too obvious. Cách chém từ dưới lên trên. But more on that later. Take the Griffin's head to the Ok, dù sao thì em cũng đã chém nó trong vòng một nốt nhạc mà. Cặp ta quán trọ. Lấy chiến tích từ sát con Griffin. Bạn được tìm thấy xúc tác đột biến, hãy dùng nó nâng cấp kỹ năng hoặc bào chế loại đặc biệt được gọi là nước cốt chứa xúc tác đột biến. Được rồi. Giết được con Griffin rồi đây. Cái xúc tác đột biến là gì? Xúc tác. À đây à. Sinh lực cộng 50% à. Cả xúc tác đột biến và kỹ năng đều được đánh dấu bằng màu sắc. Đặt xúc tác đột biến vào ô có ít nhất một kỹ năng cùng màu để tăng chỉ số. Nó sẽ tăng chỉ số cho xúc tác đột biến, hai kỹ năng còn lại nếu vẫn tăng chỉ số bình thường rồi. Ok rồi. Giết nó một cách nhanh chóng rồi. Giờ đi đến đồn trú quân của Nilfgaard. Ở đây nè. Thôi đi đến đây đi. Lấy tiền công ở doanh trại quân Nilfgaard. Thôi sau đó đi về đây cái đã. Rẽ hướng không được, kỳ vậy. Đây rồi.
Dịch chuyển phát. Đấy, cho nó nhanh, khỏi cần phải đi đâu xa hết. Wish to enlist, Nordling? What the hell is this? Cái đéo gì này? Right. Lúa mạch. You take me for a blind man or Tôi a nghĩ fool? ta là This hàng grain màu hay is hàng ngu đây? rotten. Chỗ hốc này hỏng rồi. I didn't know. Tôi đâu biết đâu. So, a fool. Vậy tức là hàng ngu. Mẹ kiếp. Không thể giáo dục Military rồi. Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. No, no, no! By the gods, no! Má căng này. What? Cái gì vậy? Không làm đội trưởng có Guess bụng you've nè. dropped your good uncle act. It was no act. I extended a Ta đã hand mở to these rộng people. địa bàn cho những cái này. Giờ chúng không Could it thèm be nhận because hết. it held the sword that killed their loved ones? A moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. Đương nhiên là tôi đã giết được con Griffin này. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's Tôi ride đây from chỉ here the tôi whole time. một Under ngày my cưỡi ngựa thôi nose. sao? Might have said so. Yes, I might have. Nhưng nói ra thì anh đã không có giết con Griffin hoặc là Tit for tat. có qua có lại. Halt! We are not done. It's yours, this gold. Anh không muốn nói, muốn anh đi nói rằng anh không được trả công xứng đáng. Một số đéo nhận. Điệp con mẹ mày. Mẹ bố khỉ. Nó biết mà nó còn chủ ý của thằng này là nó muốn mượn tay mình để giết con Griffin thôi đấy. Mặc dù là thông tin của Jennifer thì nó gần ở đây nè. Mẹ kiếp cái thằng. Trời ơi, cái thằng kia bị đấm trong kia kìa. Ô mẹ ơi. Đi cầm roi nó quất. Rồi phao cháp để đến gặp cùng Fersimir. Ở đây rồi, thế nhiệm vụ này mình sẽ làm vào tập sau đi anh em. Ok, thế thôi ngưng video tại đây nhé anh em. Video này dài quá rồi.